Xin chào các bạn nha. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ cài Google làm công cụ tìm kiếm mặc định cho trình duyệt Safari trên điện thoại iPhone. Nếu đầu tiên trên điện thoại iPhone các bạn sẽ mở mục cài đặt lên. Tiếp theo trong mục cài đặt các bạn vuốt lên tìm đến phần Safari. Ở trong phần Safari này các bạn chọn là phần tìm kiếm, công cụ tìm kiếm. Tiếp theo các bạn sẽ cài đặt công cụ tìm kiếm mặc định là Google. Lúc này các bạn quay trở lại trình duyệt Safari và các bạn có thể lót lại từ khóa tìm kiếm. Khi chúng ta tìm kiếm bất kỳ một cái từ khóa nào đó bằng công cụ mặc định của Google thì nó sẽ cho chúng ta ra nhiều kết quả nhất so với những công cụ tìm kiếm mặc định còn lại. Và trên đây chính là cách để các bạn có thể là cài đặt công cụ tìm kiếm mặc định cho trình duyệt Safari trên điện thoại iPhone, từ những công cụ tìm kiếm mặc định khác sang Google.